药典是药族最为重要的一项活动，萧炎集齐了丹会第二关所需的所有药材，则是切磋技艺的巅峰殿堂，更是面对最后一关的挑战。Lúc này, đứng giữa không trung, chỉ thấy hồn hư tử phất tay áo, phóng ra hắc sắc hỏa diễm che trời lấp đất, ngưng tụ thành một gương mặt kỳ dị. Nhìn nó, một người lẩm bẩm, hư vô thôn viêm sao? Không ngờ nó lại rơi vào tay hồn tộc. Triệu hoán dị hỏa của các người ra đi, hư vô thôn viêm của ta rất hứng thú với các loại dị hỏa khác đấy. Hư vô thôn viêm tử hỏa cũng chỉ thế thôi, có gì đặc biệt đâu. Thanh âm Tiêu Viêm vừa dứt, hồn hư tử cũng phải kinh ngạc vì bị nhìn thấu, nhưng thầm cười lạnh vì Tiêu Viêm không biết đây là thiên chỉ tử hỏa. Còn Tiêu Viêm, hắn cũng lẩm bẩm trong lòng nói, muốn thôn phệ dị hỏa của ta, phải xem ngươi có bản lĩnh đó hay không đã. Cùng lúc đó, bên cạnh Vạn Hỏa trưởng lão vung tay áo, gọi ra một trận cuồng phong hỏa diễm màu đen nhạt lượn lờ trên không, chính là Cửu U Phong Viêm. Thấy thế, Thần Nông cười lớn nói, Vạn Hỏa lão đầu, ngươi thi triển Cửu U Phong Viêm càng ngày thuần thục rồi. Nói xong, ông vung tay, một ngọn lửa màu xanh lục bùng lên, sương mù vừa lan tỏa, vô số loại dược liệu nảy mầm sinh trưởng. Thấy thế, Tiêu Viêm giật mình nói, sinh linh chi diễm sao? Nhìn mọi người giật mình, Thần Nông lão nhân vuốt râu cười híp mắt. Ông chia sẻ bản thân chỉ vô ý đoạt được trong một lần tìm dược liệu. Tiếp theo, lão quay sang nhìn Tiêu Viêm hỏi, nghe nói Tiêu Viêm tiểu hữu đã thu phục được Tịnh Liên yêu hỏa, không biết chuyện này có thật hay không? Đáp lại, Tiêu Viêm mỉm cười nhún vai nói, ha ha, cũng giống như tiền bối, chỉ là may mắn mà thôi. Dứt lời, Tiêu Viêm liền gọi Tiểu Y xuất hiện. Hỏa Anh vừa ra liền vắt vẻo trên vai hắn, dùng ánh mắt khinh thường nhìn khắp ba loại dị hỏa trên không. Sự xuất hiện của một dị hỏa chi linh có linh trí khiến toàn bộ luyện dược sư đỉnh cấp tại quảng trường biến sắc. Thần Nông lão nhân thấy thế cũng thở dài nuối tiếc. Lão kể rằng năm xưa chính mình cũng có cơ hội mà không thể hàng phục được dị hỏa này. Khi lời ông vừa dứt thì phía xa, Dược Đan tộc trưởng cất cao giọng nói, nếu bốn vị đã chuẩn bị chu toàn thì mời tất cả khai đỉnh luyện đan thôi. Nghe vậy, Tiêu Viêm chỉ cười nhạt. Tiểu Y trên vai hắn chợt há miệng phun ra một hỏa đỉnh màu phấn hồng, rồi từ từ hóa khổng lồ. Sau đó, từng con rồng lửa xuất hiện rồi uốn lượn quấn quanh chiếc đỉnh, phát ra tiếng long ngâm trầm thấp vang vọng khắp nơi. Thấy hành động của Tiêu Viêm, ở bên cạnh, đồng dạng ba vị tiền bối cũng đồng loạt vung tay, lấy ra dược đỉnh của mình, mỗi cái lại một màu khác nhau. Cứ như vậy, bốn chiếc hỏa đỉnh ngạo nghễ chiếm giữ bốn phương trời, chính thức mở ra cuộc tranh tài long trời lở đất. Tiếp theo, chỉ thấy Thần Nông lão nhân vung tay, giải vô số hạt giống vào biển lửa, biến chúng thành những gốc dược liệu quý. Gần đó, Tiêu Viêm cũng vung tay phóng xuất ra mấy ngàn loại dược liệu khác nhau, bay lượn vòng quanh hỏa đỉnh phấn hồng. Đồng thời, hai người còn lại cũng vung tay, tung ra toàn bộ dược liệu mình có. Còn Tiêu Viêm, hắn rất nhanh đã ra lệnh cho Tiểu Y tiến vào hỏa đỉnh. Rất nhanh, toàn bộ mấy ngàn loài dược liệu bay vào trong hỏa đỉnh, bắt đầu tinh luyện. Nhìn cảnh tượng đó, dưới đài, lớp thiên tài trẻ tuổi của dược tộc hoàn toàn bị đả kích, nhất là đám người dược thiên và dược linh, kẻ được gọi là mạnh nhất đồng trang lứa. Bọn họ thấy Tiêu Viêm như thế thì tự hiểu mình đã thua xa. Còn trên đài, nhờ có dị hỏa chi linh Tiểu Y trợ giúp, Tiêu Viêm khống chế hỏa diễm hoàn mỹ và tinh luyện một cách vô cùng nhàn nhã. Ở ba hướng còn lại, dù hiệu suất không bằng Tiêu Viêm, nhưng hồn hư tử, Vạn Hỏa trưởng lão và Thần Nông lão nhân vẫn vô cùng bình tĩnh. Thời gian cứ thế qua đi, không lâu sau, Tiêu Viêm đã hoàn tất quá trình tinh luyện và bắt đầu quá trình dung nhập. Gần như cùng lúc, hồn hư tử cũng tinh luyện xong, hắn bất ngờ thay đổi thủ ấn, gầm lên một tiếng vang dội quát, thiên địa chi lực, nghe hiệu lệnh của ta. Cuồng phong lập tức nổi lên, năng lượng thiên địa phô thiên cái địa tụ tập thành một trận bão lớn rồi bị hỏa đỉnh của hắn nuốt trọn. Chứng kiến dị tượng ấy, tất cả mọi người trên khán đài giật mình, gương mặt biến sắc kinh hãi, tất cả đều nhận ra hồn hư tử đang muốn ngưng tụ sức mạnh của đất trời để luyện chế cửu phẩm huyền đan trong truyền thuyết. Gần đó, Vạn Hỏa trưởng lão cùng lão khẽ cau mày rồi quát lớn, thiên địa chi lực, ngưng. Thanh âm vừa dứt, lão liền kéo năng lượng về phía mình. Thần Nông lão nhân thấy thế cũng cười to, phất tay áo nhập cuộc, khiến trật tự năng lượng trong phiến không gian hoàn toàn bị đảo lộn. Thấy vậy, Tiêu Viêm cũng cười nói, nếu ba vị đã có nhã hứng như thế thì Tiêu Viêm cũng chỉ có thể phụng bồi thôi. Nói rồi, Tiêu Viêm cười nhạt, đôi tay biến hóa thủ ấn cực nhanh, một luồng năng lượng trong đỉnh phun ra mạnh mẽ, đoạt lấy năng lượng trời đất về phe mình. Cũng vì vậy, khi dị tượng bạo phát, trên quảng trường, hàng vạn tiếng sấm rền liên tục nổ tung trước sự bùng phát sức mạnh của bốn đại tông sư. Thấy thế, mọi người lẩm bẩm, bốn người họ đang cùng lúc luyện chế cửu phẩm huyền đan, đây là cảnh tượng ngàn năm mới xuất hiện. Chứng kiến cảnh này, sắc mặt tộc trưởng Dược Đan trở nên vô cùng cổ quái, vì ông hiểu năng lượng thiên địa ở đây không đủ để cho bốn người kia thành công. Ở gần đó, Dược lão cũng lo lắng trước quyết định đầy táo bạo của đệ tử. Trên bầu trời, năng lượng ngưng tụ thành bốn đạo long quyển phong khổng lồ, chốt thẳng vào bốn cái hỏa đỉnh mấy trăm trượng. Trận giành giật năng lượng khốc liệt giằng co liên tục suốt 3 ngày đêm, đến mức thiên địa năng lượng xung quanh cũng nhạt hẳn đi. Đến trưa ngày thứ 3, bốn đạo long quyển phong đột ngột tiêu tán, năng lượng phong bạo gào thét bỗng trở nên yên tĩnh. Bốn chiếc hỏa đỉnh lơ lửng phóng xuất ra năng lượng ba động kinh người, khiến bốn vị tông sư đều phải lộ vẻ ngưng trọng, vì nếu chúng nổ tung, tất cả mọi người tại đây đều sẽ bị trọng thương hoặc mất mạng. Nhận thấy năng lượng trong vòng ngàn dặm đã bị vắt kiệt, các trưởng lão dược tộc dở khóc dở cười lẩm bẩm, thiên địa năng lượng không đủ dùng, luyện đan thất bại rồi.
Thanh âm ông vừa dứt, cả 4 người Tiêu Viêm đồng loạt mở bừng mắt, nhìn viên đan dược chưa thành hình trong đỉnh mà nhíu chặt chân mày. Vạn Hỏa trưởng lão cười khổ lắc đầu nói, xem ra lần này cũng vẫn như lần trước, không ai có thể thành công được. Thấy thế, Hồn Hư Tử đáp, cái này vẫn chưa hẳn đâu. Dứt lời, hắn biến đổi thủ ấn, vỗ mạnh lên hỏa đỉnh, phóng xuất ra 3 cột, hắc viêm nhanh như chớp lao đến trước mặt 3 người ngồi bên cạnh, tiến hành thôn phệ năng lượng từ đỉnh của đối thủ. Vạn Hỏa trưởng lão giật mình quát, Hồn Hư Tử, ngươi dám? Dứt lời, Thần Nông lão nhân và Vạn Hỏa trưởng lão lập tức gầm lên, thúc giục sinh linh chi diễm cùng Cửu U Phong Viêm đánh tới để ngăn chặn. Thế nhưng lực thôn phệ quá mạnh, khiến dị hỏa của hai người bị cắn nuốt ngược một phần. Đến đây, Hồn Hư Tử đắc ý cười lớn, ha ha, dựa vào dị hỏa của hai người mà muốn cản trở hư vô thôn viêm của ta thì đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Thế nhưng tiếng cười của hắn vừa dứt thì trên hỏa đỉnh của Tiêu Viêm, một luồng hỏa diễm đã lướt ra hóa thành Tiểu Y. Tiếp theo, Tiểu Y vung bàn tay nhỏ, phóng ra cột hỏa diễm màu phấn hồng bao phủ hắc động, trực tiếp tịnh hóa hoàn toàn lực lượng thôn phệ của đối thủ. Làm xong, Tiêu Viêm nhếch miệng cười nhạo nói, Hồn Hư Tử, đa tạ người đã tặng cho ta, năng lượng bên trong dị hỏa này ta đành phải nhận lấy vậy. Dứt lời, nhận được năng lượng vừa thôn phệ, ánh sáng trong hỏa đỉnh của Tiêu Viêm bộc phát rực rỡ, đưa viên đan dược nhanh chóng ngưng tụ lại. Gần đó, sắc mặt Hồn Hư Tử liền nhăn lại, hắn phải lập tức thúc giục hắc động thôn phệ triệt để năng lượng từ Thần Nông lão nhân và Vạn Hỏa trưởng lão. Nhờ nguồn năng lượng ấy, hình thức ban đầu của viên đan dược trong hỏa đỉnh của Hồn Hư Tử nhanh chóng thành hình. Thế nhưng bất ngờ, một đạo hỏa diễm màu phấn hồng đột ngột lướt đến, hóa thành Hỏa Anh Tiểu Y đứng ngay trên hỏa đỉnh của lão. Tiểu Y bị Mua khinh thường, vung một chưởng đánh bay nắp đỉnh. Ngay sau đó, nó trực tiếp thò tay vào nắm lấy viên đan dược vẫn chưa thành hình kia, nhanh như chớp quay đầu chạy trốn ra ngoài. Thấy thế, Hồn Hư Tử giật mình, hắn gầm lên quát, đây là ngươi tự đâm đầu vào cửa tử. Thanh âm hắn vừa dứt, Tiêu Viêm cũng phải giật mình. Phía dưới quảng trường, Dược Đan và các trưởng lão dược tộc đờ người ra vì kinh ngạc, trong miệng đã rất muốn cười lớn. Ngay cả Dược lão cũng dở khóc dở cười trước con báo Tiểu Y này. Cùng lúc đó, Tiểu Y đã ôm một khối cầu quang khổng lồ chứa phôi đan mang hình dạng thai nhi bay về bên Tiêu Viêm, cười hắc hắc đầy lém lỉnh. Còn Hồn Hư Tử, hắn quát, Tiêu Viêm, ta thể sẽ đem ngươi chặt thành trăm mảnh. Nói rồi, hắn thúc giục vô số đạo hắc viêm trào ra từ hỏa đỉnh, hóa thành một đầu hỏa long hung hãn lao thẳng về phía Tiêu Viêm. Ngay lập tức, Thần Nông lão nhân phất tay, từ dưới mặt đất hiện ra đám dây leo cổ thụ chọc trời, sinh trưởng quấn chặt lấy hắc long để hỗ trợ Tiêu Viêm. Hồn Hư Tử thấy vậy liền quát, Thần Nông lão nhân, người dám đối đầu với ta sao? Lão phu đã sống đến từng tuổi này, cũng chưa biết sợ là gì. Thanh âm vừa dứt, cùng lúc đó, Vạn Hỏa trưởng lão cũng lập tức vung tay, một con rồng hung hãn từ Cửu U Phong Viêm đã lao ra đánh vào hắc hỏa long. Hồn Hư Tử lại quát lớn, Vạn Hỏa, chẳng lẽ dược tộc bọn ngươi lại muốn đối địch với hồn tộc bọn ta sao? Chẳng lẽ lúc trước ngươi có thể xuất thủ với lão phu thì hiện tại lão phu không thể xuất thủ với ngươi sao? Hồn Hư Tử không thèm đôi co nữa, hắn điều động hỏa long lao vào huyết chiến với rồng lửa và dây leo của Thần Nông lão nhân và Vạn Hỏa trưởng lão. Nhân lúc Hồn Hư Tử bị giữ chân, Tiêu Viêm lập tức hành động. Hắn tận dụng năng lực tịnh hỏa vạn vật của Tịnh Liên yêu hỏa để xử lý viên sơ đan vừa lấy được. Rất nhanh, hắn quát lớn gọi, Tiểu Y. Nghe vậy, Tiểu Y cười cười, nó mở to miệng nuốt chửng viên sơ đan của Hồn Hư Tử, rồi bành trướng cơ thể hóa khổng lồ. Tiếp theo, năng lượng từ viên sơ đan bị tịnh hóa sạch sẽ, hóa thành một quan trụ khổng lồ bắn thẳng vào hỏa đỉnh của Tiêu Viêm. Phát hiện đan phôi bị luyện hóa, Hồn Hư Tử đỏ sọc hai mắt, gầm lên dữ dội, rồi lao thẳng bản thể vào trong hắc hỏa long. Người rồng hợp nhất, hắn quật mạnh đuôi liền đánh tan tành đòn vây hãm của hai vị tiền bối để lao đến chỗ Tiêu Viêm. Thấy vậy, Tiêu Viêm khẽ nhíu mày, búng ra một đạo hắc quang. Bắc Vương lập tức dậm mạnh chân như pháo, lao ầm ầm vào ngạnh kháng chính diện với hắc hỏa long. Cùng lúc đó, dù đã nuốt trọn phôi đan của Hồn Hư Tử, năng lượng trong hỏa đỉnh của Tiêu Viêm mới chỉ hóa thành dịch thể nhưng chưa thành hình. Nhìn đôi mày nhíu chặt vì thiếu hụt năng lượng của hắn, Thần Nông lão nhân ở cách đó không xa đã nhận ra vấn đề. Lão hào sảng vung tay, ném viên sơ đan bị hỏng của mình về phía Tiểu Y và nói: "Viên sơ đan này của lão phu đã bị Hồn Hư Tử làm hỏng mất dược tính rồi, hôm nay lão phu tặng cho ngươi." Chứng kiến hành động đó, Vạn Hỏa trưởng lão cũng lấy viên sơ đan của mình ném qua rồi nói: "Hơn trăm năm rồi mà lão phu cũng chưa từng nhìn thấy cửu phẩm huyền đan xuất thế, tiểu tử xem ngươi có thể thành công không?" Dứt lời, đan dược cũng về tay Tiêu Viêm, hắn liền chắp quyền nói: "Đa tạ." Thanh âm vừa dứt, hắn đưa cả hai viên sơ đan cho Tiểu Y luyện hóa, tạo thành hai cột quan trụ khổng lồ, tiếp tục rót vào dược đỉnh. Nhờ sự tiếp sức vĩ đại này, năng lượng dịch thể trong hỏa đỉnh của Tiêu Viêm bắt đầu tan ra rồi chậm rãi hình thành. Ngay khi quang điểm xuất hiện, bầu trời trong xanh bỗng chốc nổi lên mây đen cuồn cuộn bao trùm khắp đại địa. Lôi đình màu đen mang theo lực lượng hủy diệt gào thét ầm ầm, tạo nên một trận đan lôi khủng bố khiến vạn người kinh hãi. Tiêu Viêm ngẩng cao đầu, ánh mắt nóng bỏng vung tay áo hất tung nắp hỏa đỉnh. Từ trong đó, năng lượng ngưng tụ thành vô số quả cầu màu sắc bất đồng, bay ra đầy trời, tựa như một cơn mưa đan dược vĩ đại. Trước thần tích ngàn năm có một này, tất cả các luyện dược sư đều rung động, họ đồng loạt quỳ sụp xuống bái lạy.
tại hàng ghế chủ vị, tộc trưởng Dực Đan chứng kiến cảnh tượng ấy liền run rẩy cả người, kích động lẩm bẩm: Đan Vũ Hàng, Huyền Đan xuất. Lời lão vừa dứt, một trời đan lạp rơi xuống quảng trường. Đan lạp tuy không được coi là đan dược, nhưng nếu phục dựng vào cơ thể cũng đem lại những lợi ích không nhỏ. Còn Tiêu Viêm lúc này đang huyền phù giữa bầu trời, Đan Vũ Hàng, Huyền Đan xuất. Đây là lần đầu tiên hắn được tận mắt chứng kiến kỳ cảnh như vậy. Vươn tay tiếp nhận viên đan dược mà bàn tay của Tiêu Viêm không khỏi thoáng run rẩy nói: thành công rồi. Đến đây thì hết tập 207, liệu rằng tập 208 phần 5 đấu phá thương khung sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.